Hello everyone, chúng ta sẽ học bài cuối cùng trong tiếng Anh 6 ha, Unit 12, Nature. Ok, chúng ta sẽ học về thiên nhiên, đọc cái tựa đề là biết rồi ha. Và cô có một cái lưu ý khi mà các bạn học cái từ này. Đó chính là cái cách phát âm của nó. Với danh từ thì chúng ta sẽ đọc là Nature. Nature. âm A, nature, nature. Tuy nhiên nếu nó là một tính từ thì các bạn phải lưu ý đọc là Natural. Natural. chứ bạn không đọc là natural ha. Rất nhiều bạn có thói quen là đưa sang luôn. Ok, again, nature but natural. Ok, rồi. Now we continue before open your book. Các em mở sách giáo khoa đi ha. Mở coi trang bao nhiêu nào. Sách giáo khoa trang 145 thì phải. 41, ok. 141, 141. Nên có sách học cho nó dễ nhé. Now with the first part, exercise 1, look at the photo and describe what you see. Okay? When I look at the photo, I see a lot of falling leaves, yellow and brown leaves on the ground with some dirt. Okay? Cô nhìn thấy những cái lá màu nâu, màu vàng gì đó cùng với một ít bụi bẩn ha trên sàn. But the picture says animal disguises. Nhưng bức tranh lại nói là những con động vật đang ẩn mình. Ok, disguise tức là hóa trang đó các em. Vậy thì chắc chắn trong bức tranh này sẽ có một loài động vật gì đó đúng không? Ok, so maybe I think these are toads. Cô nghĩ đây là những con cóc. Ok, maybe there are 3 toads. Nhìn cũng giống nhỉ. Cóc hay là ếch không biết nữa. Okay, what about you? What can you see? Now we will listen to a nature expert, một chuyên gia về lĩnh vực thiên nhiên, talking about the photo. You listen and answer the question. Okay. Question number 1. Which animals does she talk about? Cô này nói về loài động vật gì đây? Các em ghi ra nhé. Number 2. Where is each animal hiding or hunting? Tức là mỗi con động vật đấy thì nó đang trốn hoặc là nó đang săn mồi ở đâu. Hide là trốn, hunt là săn. Okay, clear her? Now we listen. I'm standing in the middle of some trees on the quiet Barrow, Colorado Islands in Panama. It's 9 o'clock in the evening, so it's difficult to see. But if you wait and look really closely, you start to see the ground move, and what looks like leaves is starting to move. But they aren't leaves, they are toads, and during the day they hide from other animals. On the side of the tree, there are 2 eyes looking at me. In fact, they are the wings of a butterfly. These animals are experts at using plants to hide themselves. And not only when they are hiding, but also when they go hunting. Take snakes, for example. I can't see any in the long grass I'm walking in, but I know that there are hundreds of them living here. So I have to be really careful. Okay, one more time. Cô sửa luôn ha. I'm standing in the middle of some trees on the quiet Barrow, Colorado Islands in Panama. It's 9 o'clock in the evening, so it's difficult to see. But if you wait and look really closely, you start to see the ground move. If you look closely, nếu mà em nhìn kỹ, okay, you start to see the ground moving. Em sẽ thấy cái mặt đất chuyển động, đúng không? And what looks like leaves is starting to move. But they aren't leaves. They aren't leaves. Đó không phải là những chiếc lá. They are toads. They are toads. Những con cóc đúng không? T-O-A-D, toads.
During the day, they hide from other animals. On the side of the tree, On the side of the trees, ở bên hông của một cái cây. there are two eyes looking at me. There are two eyes looking at me. Có hai đôi mắt đang nhìn tôi. In fact, they are the wings of a butterfly. They are wings of the butterflies. Đó chính là cánh của con bướm ha. So, the butterflies are on the side of the trees. Okay. These animals are experts at using plants to hide themselves. And not only when they are hiding, but also when they go hunting. Take snakes, for example. Take snakes for example. Lấy rắn là một ví dụ điển hình. I can't see any in the long grass I'm walking I can't see them in the grass I'm walking in, in. but I know that there are hundreds of them living here. I know hundreds of them are living here. So, which animals does she talk about? She talks about toads, butterflies, and snakes. Okay, the toads are hiding under the leaves. The butterflies are on the side of the trees, and the snakes are in the grass. Nếu em nào còn chưa có nghe được thì chúng ta sẽ có đáp án ở đây để trợ giúp ha. Tuy nhiên là nên thực hành thêm. Okay. Now we move to the next exercise. Exercise number 3. Match these words to the correct category. Hãy nối những từ sau vào đúng cái loại từ của nó ha. Sau đó thì tự nghĩ thêm một số từ khác. Okay, we have butterfly, con bướm, eagle, con chim đại bàng, horse, ngựa, shark, cá mập, snake, rắn, toad, cóc, tree là cái cây. Okay, nature thì mình có plant and animal. Plant thì dễ quá rồi đúng không? Mình điền được ngay một từ rồi. Mình tìm hiểu xem animal có những loài gì đây. Insect, amphibian, mammal, reptile, bird and fish. Có lẽ là chữ bird và chữ fish rất là quen thuộc với các em. Đó là loài chim và loài cá. Còn lại những cái từ sau thì cô sẽ dạy thêm ha. Okay, now the vocabulary part. We have this word, we say insect. Các em cùng đọc ha. Insect. Thì nhìn hình các em có thể đoán được insect là côn trùng, loài côn trùng. Okay. Next, amphibian. Đây là một từ được nhấn ở âm số 2, amphibian. Okay, amphibian là con gì đấy? Là loài động vật học lưỡng cư ha, vừa ở cạn vừa ở nước. Okay, lưỡng cư, amphibian. Next, mammal. Mammal. Nhìn hình thì có thể đoán được rồi ha, những con này là động vật có vú. Mammal, okay? And the last one, reptile. Reptile. Reptile là loài bò sát. Okay, reptile, cái này sinh học lớp 6 mình đã làm quen hết rồi đúng không? Okay, vậy thì các em đã học được hết từ rồi. Bây giờ nhiệm vụ rất là đơn giản, đó là các em sẽ điền những cái từ sau vào chỗ trống. Okay, for plant, we have tree, of course. Tree. For insect, we have butterfly, côn trùng. Amphibian, we have toad, vừa cạn vừa nước này. Mammal, động vật có vú, horse. Bò sát, reptile, snake. Eagle, chim đại bàng thuộc loài chim. Và cuối cùng là shark for the fish. Rồi, cố gắng mở mang thêm từ vựng ha. Các em hãy thử tự nghĩ thêm mỗi loài động vật hoặc loài cây gì đó cho mỗi cái nhóm từ nhé. Okay, work individually. Hãy tự đặt câu nào. Complete the sentences with the name of an animal and give some reasons. Okay? For example, I have never seen a snake in my real life. Okay?
because I'm scared of snake. I have seen them on TV, on YouTube, but I have never seen them in real life. Cô nhìn thấy trên TV thôi chứ chưa thấy ngoài đời. For example, okay? Or I'd love to have an eagle as a pet because many people say that eagles are very wise, okay? And they can fly really fast. For example, the last one, I'm really scared of toast and any kinds of animal that are wet. Cô sợ mấy con mình ẩm ướt bẩn ha, ok. Rồi các em có thể đặt câu rất là đơn giản thôi. Nhắc đến một loài động vật và các em cho lý do ha. Bất kỳ cái gì cũng được để mình phát triển thêm kỹ năng nói của mình nha. Okay. Now we come to Unit 12A, Nature in 1 cubic foot. We have 4 pictures here. Do you like taking photos? Of course, most of us love taking photos. Khi mà các em nhận được các cái câu hỏi như này, yes, no như này, thì chỉ đừng trả lời yes, I do, no, I don't, mà cố gắng phát triển câu trả lời ra. Đưa thêm lý do, okay? Do you like taking photos? Oh, absolutely yes. I love taking photos. I often take photos of the natural scenes and take photos of my families and friends and especially food, okay? Do you ever take photos of nature? Yes, I often take photos of nature. I'm especially in love with the sunrise or sunset. So whenever I have a chance, I will take the pictures of the sunset. Okay? Các em giải thích ra rất là dễ đúng không? So we have 4 pictures here. And match the photos with the locations. Location tức là địa chỉ, địa điểm. We have forest, rừng, mountain, núi, ocean, đại dương, and river, dòng sông. Quá dễ đúng không? For forest, we have picture C. For mountain, we have picture B. For ocean, we have picture A, and for river, we have picture D. Okay, which one do you like most? Which picture do you like most? I think I'm in love with the first picture. It is about the ocean. I can see the fish swimming. Các em muốn luyện nói tiếng Anh tốt thì cứ nhìn những hình này và tập mô tả, tả được càng nhiều càng tốt, tả được càng hay càng tốt ha. Chứ đừng chỉ nói được một vài câu thì nó rất là hạn chế luôn. Có rất nhiều tài liệu cho mình để luyện nói. Okay, next. Listen to a documentary about David Litzwater, the photographer. Why does he take photos of the green metal frame? Mình có chữ frame tức là một cái khung, metal là kim loại, green màu xanh lá. Tại sao anh này lại chụp những cái bức hình trong một cái khung kim loại màu xanh lá như vậy? Thì trong quá trình nghe chúng ta sẽ có thể gặp một số từ đây, ví dụ từ cube, a shape that has 6 equal square sides. Tính từ của nó là cubic, tức là cái hình khối đó các em, có 6 cái mặt hình vuông đều ha. Và tính từ của nó đọc là cubic. Ecosystem tức là hệ sinh thái. Tất cả những cây và động vật mà sống ở trong một khu vực riêng nào đó ta gọi đó là hệ sinh thái. Vậy thì bây giờ các em sẽ nghe một cái bài và các em trả lời câu hỏi tại sao là anh này lại chụp hình trong cái khung màu xanh đó ha. Okay, let's start. Everyone looks at nature differently. Maybe you're somebody who has no interest in nature, and if you go anywhere green, you don't notice anything. Or maybe you can name a few different plants and animals in your local park. But for people like David Litzwater,
Nowhere in the world is without natural beauty. He sees plants and animals everywhere he looks. David is a photographer for National Geographic magazine, and he wanted to show how much nature there is around us all the time. So he took a green metal frame measuring 1 cubic foot to different locations around the world. For example, to the middle of a forest, on the side of a mountain, in the ocean, and in a river. Nowhere was too far away or too difficult for David. Then he spent 3 weeks in each place, and he photographed everything alive inside the green metal frame. This included photographing living things as small as 1 millimeter in size. The result was a series of photos showing over 1,000 individual organisms in each cubic foot, and a new view of our world and its ecosystem. Okay, again. Everyone looks at nature differently. Maybe you're somebody who has no interest in nature, and if you go anywhere green, you don't notice anything. Or maybe you can name a few different plants and animals in your local park. But for people like David Lichwager, nowhere in the world is without natural beauty. He sees plants and animals everywhere he looks. David is a photographer for National Geographic magazine, and he wanted to show how much nature there is around us all the time. So he took a green metal frame measuring 1 cubic foot to different locations around the world. For example, to the middle of a forest, on the side of a mountain, in the ocean, and in a river. Nowhere was too far away or too difficult for David. Then he spent 3 weeks in each place, and he photographed everything alive inside the green metal frame. Because he wanted to photograph everything alive inside the frame. Anh này muốn chụp lại tất cả những cái hình ảnh, những cái vật thể sống ở trong cái khung này ha. This included photographing living things as... Okay? If you cannot have the answer for this, okay, have a look at the hint. The photographer takes photo of the green metal frame to record everything that is alive inside the frame. To show the variety tức là tính đa dạng of life in a small area. Ok, cũng là bài nghe đó. Chúng ta sẽ cùng làm bài tập true false. Nào, cùng đọc các cái câu hỏi ha. The narrator tức là người thuyết minh thinks most people look at the natural world and sees everything. Cái người thuyết minh nghĩ rằng hầu như mọi người nhìn thấy cái thế giới thiên nhiên và nhìn thấy mọi thứ. Most, hầu như, các em coi đúng hay sai. David Lichwager thinks there is natural beauty everywhere. Ông này thì lại thấy có cái vẻ đẹp thiên nhiên ở mọi nơi. Number 3, he took his green cubic foot to many different parts of the world. Ông này đưa cái khung màu xanh xanh đó đến những cái nơi khác nhau trên thế giới. Number 4, he spent 3 weeks taking photos around the world. Ông này dành 3 tuần để chụp ảnh vòng quanh thế giới. He photographed living things that were smaller than 1 millimeter in size. Okay. Ông này là chỉ chụp hình những cái đồ vật sống mà nhỏ hơn 1 mm thôi. In total, tổng cộng anh này đã chụp hình được hơn 1.000 cái vật thể sống trong cái khung đó. Bây giờ các em sẽ cùng nghe một lần và cô sửa bài luôn nhé. Everyone looks at nature differently. Maybe Everyone look at nature differently. Mỗi người nhìn thiên nhiên một cách khác nhau. you're somebody who has no interest in nature, and if you go anywhere green, you don't notice anything. You don't notice anything, tức là không phải ai cũng nhìn thấy thế giới một cách như thế, đúng không? So number 1, false. Or maybe you can name a few different plants and animals in your local park. But for people like David Lichwager, nowhere in the world is without natural beauty. He sees plants and animals everywhere he looks.
He sees plants and animals everywhere he looks. Và cái câu trước đó người ta cũng nói gì nữa này? David is without natural beauty, but for people like David Lichwager, nowhere in the world is without natural beauty. Nowhere in the world is without natural beauty. Không ở đâu trên thế giới mà không có những cảnh đẹp thiên nhiên. So number 2, true. Sees plants and animals everywhere he looks. David is a photographer for National Geographic magazine, and he wanted to show how much nature there is around us all the time. So he took a green metal frame measuring 1 cubic foot to different locations around the world. Okay, he took his green cubic frame to many different locations around the world. Ở trong bài đọc, bài nói thì người ta nói, bài nghe thì người ta đọc dùng chữ locations, tức là vị trí, địa điểm. Còn trong cái phần true false thì người ta dùng part, cũng không khác gì nhau ha. So number 3, true. For example, to the middle of a forest, on the side of a mountain, in the ocean, and in a river. Nowhere was too far away or too difficult for David. Then he spent 3 weeks in each place, and he photographed everything alive inside. He spent 3 weeks in each place and photographed everything alive. Tức là mỗi nơi dành tới 3 tuần lận, chứ không phải dành 3 tuần trên toàn thế giới, ở khắp nơi trên thế giới để chụp hình. So number 4, false. The green metal frame. This included photographing living things as small as 1 millimeter in size. The result was a series of photos. Người ta vừa nói gì đi? He photographed everything, including living things that is more in 1 millimeter in size. Tức là cái gì ổng cũng chụp, kể cả những cái vật thể rất là nhỏ. Vậy nên câu số 5 là sai. Câu 5 là chỉ chụp những cái gì nhỏ thôi, còn trên thực tế là ổng chụp rất là nhiều thứ. Those showing over 1,000 individual organisms in each. Okay, showing over 1,000 organisms. Vậy là chụp hơn 1.000 vật thể rồi đúng không? So true. Bài nghe này khá là dễ đúng không các em? Okay, before we start, now work individually. Describe the view from a window in your house. Hãy tự làm cái bài mô tả cái view từ cái phòng cửa sổ của nhà em. Và đây sẽ là cái bài tập mà các em sẽ phải nộp lại cho cô để tính điểm. First, can you see any natural locations such as mountains or rivers? Okay. Do you look at buildings and roads? How important is it to look for you to look at nature? Now, for the first question, I can say, from my balcony or from my bedroom window, I can see a big lake, okay? And I can also see the mountains, the blue sky with clouds and the oceans also. For question number 2, I can also see the tall buildings and the long roads around the city with green trees. I often look at them and see how busy life is. For the third question, I think it is really important for us to look at nature sometimes, because when we look at the nature, we can learn a lot of things from them. We can feel relaxed, fresh and happy. Okay? Thì rất là đơn giản thôi. Mỗi câu hỏi các em sẽ trả lời cho cô và mở rộng ý ra, làm sao cho cái bài nói mình trôi chảy. Okay, see you next time.